Đây là kim, máy một kim này, có phần này, cái này chỉnh cho một cân rồi, vì chỗ này thì nó là nhìn cho nó. Đây có bụng kim này, phần bụng kim này, phần này không có bụng, là phần lưng kim thì từ trên có đánh khuyết, đánh thẳng luôn, không có khuyết. Đây phần khuyết này, khi ta nắp kim là sẽ quay kim vào phía trong máy này, phần bụng vào trong này, đánh sang bên ngoài nắp này này. Là chân vịt, ta sẽ căn chỉnh tầm máy này, làm áo mật nguyệt. Đây còn là mật nguyệt này, tháo răng cưa này, hai ốc bắt răng cưa này, đây là ốc nắp răng cưa này. Đây có hai ốc nắp răng cưa này, đây là răng cưa này. Đây là máy một kim điện tử của ta phát chỉ ra vòng. Tôi rõ được. Ta sẽ lật máy lên. Ốc nắp đòn gánh này, đòn gánh để đỡ ổ máy một kim này, thoi suốt này, đây là suốt này, đây là đào này. Tháo ổ ra này, tháo ổ thì khi đang nắp kim nó phải đến vành ổ này này, mở nó quay lại này, tiếp ốc ra này, tiếp nó cuối cùng ốc cổ vịt này. Ta phải quay tới đây thì ta rút ra mới dễ được này. Không để ý là như thế này, ta phải rút ra là sẽ mắc vào nắp răng cưa, phải quay vành to tới đây này. Đây là ổ máy một kim này. Đây là ổ máy một kim này, trong là có ổ để nắp con suốt này. Mỏ móc này. Đây là cấu dạng dao của máy này. Đây là một con dao đồng cùng bốn dao tính này. Đây là cam phường. Đây là trụ kim đã mở ốc để đánh này kim này. Còn như máy một kim này là có vạch trụ kim màu có quay và nhìn cái trụ kim. Kim này có vạch ở trụ kim này. Có 1, 2, 3 và nhiều vạch như trên này. Thường ta để 1, 2, 3, 3 vạch rưỡi, gần 4 vạch. Nhìn chuẩn của trụ kim này. Để trụ kim này có vạch ở phía đây này. Không nhìn theo trụ kim thì ta lắp chặt trụ kim và kiểm tra.
lao động này. Ta sẽ đắp kim vào trước. Đây, phần bụng kim nó vào trong. Mình nắp kim bụng, nắp vào trong lưng kim ra ngoài. Nắp ổ. Giống như vừa xong tháo ổ thì ta cầm to này ra trước, phần nhỏ mình cho vào trong, giữ cái vành nhà này thẳng to này, như là không bị mắc. Đây, ta nhìn, vẫn là nhìn rõ. Đây là vành ngổ này, vành ngổ, đây là nỗ kim này. Có nhìn rõ nỗ kim không? Khi ta quay xuống là mép của vành ngổ, đây là nỗ kim là bằng xuống dưới đây này là được này. Không căn theo số kim được thì nếu mà không quên nhìn 3 vạch rưỡi 4 vạch ở đây có này thì ta có thể nhìn theo ngành nào này, có thể lên sâu hoặc xuống trên này. Đây là nỗ kim này, đây vành ngổ là ta để như này, này. Bắt đầu ta quay kim một vòng lên, ta phải một ngón trỏ giữ ở đây và ngón cái giữ vào ổ, quay kim xuống hết này. Bắt đầu quay để cho kim đi lên này, kim đi lên đây ta có đầu mỏ móc thì bắt đầu mỏ móc, kim đã đi lên gần hết ta sẽ bắt mỏ móc vào cái chỗ bụng kim vào trong. Ta nhìn đây, ở kim có cái bụng kim đắp trên nỗ kim một ít này, và để nhấp nháy bằng một tờ giấy. Hơi nhấp nháy, không được để đá chứ đỡ kim này. Mà kim đi lên thì xuống thì ta không được bắt vào, mà ta phải để kim đi lên này, quay kim lên này, kim lên thì ta mới bắt vào này. Đó, bắt vào ta vặn chặt một ốc với trước này, ta vặn tiếp đến ốc thứ hai này. Ta giữ vành ngổ trong này, vành ngổ nắp ở sao ở trong này, ta vặn tiếp con ốc thứ ba này. Khi ta nắp vặn được 3 con ốc đầu thì hơi hơi thôi, con ốc cuối ta vặn chặt, đến các con ốc sau ta siết chặt các con ốc kia nốt sau. Ta siết chặt luôn một con thì nó sẽ bị chạy. Khi ta siết xong ta sẽ tiến hành nắp đòn gánh này. Đây là đòn gánh này. Ta nắp đòn gánh là ta tiến hành nắp đòn gánh này. Ốc này, đặt đòn gánh vào nỗ, đây vào nỗ nắp. Nắp ốc đòn gánh này. Khi ta nắp đòn gánh ta phải để ý là cái gấu này mình giữ được và chỗ ổ trao ở đây, không phải nắp vào không. Ta giữ vào ta để mức ở giữa này. Nếu mà đây là đòn gánh này là nắp vào tròn ốc, còn những cái đòn gánh khác là dài bát sẽ để mức ở giữa các bạn ốc này. Ốc này. Này đã bắt cầm xong rồi, ta sẽ úp máy xuống này. Khi úp máy xuống ta sẽ tiến hành nắp răng cưa này. Ta có thể nhìn lại cầm mổ bắt ở trên này. Máy này rất thoáng, có thể nhìn ở trên này. Này hơi hơi này. Chờ đợi kim quay hết lên rồi bắt ổ móc vào này. Để ta tiến hành nắp răng cưa này.
sửa hai ốc nắp bên trường. Cái nắp bằng nguyệt này đâu ra để đi hết. Nắp ốc này ta đi học nghề ốc bằng nguyệt này. Để ý này, răng cưa này đang hơi cao này. Răng cưa này khi kim của máy một kim này, khi kim lên hết thì răng cưa lên sẽ cao hết lên, kim xuống hết thì răng cưa sẽ xuống thấp hết. Mà đây hơi cao này. Thì thường chuẩn ta sẽ là kim cắm xuống mặt nguyệt thì răng cưa chỉ bằng mặt nguyệt thôi. Cái này hơi cao hơn, ta sẽ hạ thấp xuống một ít. Cho thấp xuống một ít. Vậy cách bắt tầm đây bằng tiến hành nắp vào để thử máy này. Là cái nắp đây là chân vịt này, chân vịt, ốc nắp chân vịt này, đây là bảo hiểm kim này. Anh trước được việc gì vậy? nắp này, Việc gì vậy này? vặn ốc vào này. Ồ, ôi suốt. Quay lên đây này. Từ đây thôi, đừng quay thẳng Này đầu tích đất. con gì? Rồi đấy. Ta sẽ sâu chỉ vào đây này. Mai cái mặt mày nổi lên trang đầu. Bắt đầu ta nồng chỉ vào đây này. Anh quay game có Xong xong rồi rồi. nồng ở đây này. Đánh biến ra kia đi. Xong rồi nồng tiếp xuống đây này. Quay xuống dưới này, đây là cục đồng tiền phụ này, đây đồng tiền chính này, đồng tiền phụ này chỉnh, thế là cắt chỉ ngắn dài của máy này, cắt chỉ là chỉ ngắn dài này, sẽ nồng xuống dưới này, thế này, đi qua đây là dâu tôm, đi xuống đây, qua đỡ chỉ đây, chúng ta nồng lên đây, nồng ở đây. Đây là cần giật chỉ này, ta sẽ sâu vào cần giật chỉ này. Rồi, nằm như này, sâu vào lỗ đây này, sâu vào kim này, kim thì sâu từ trái sang phải này. Đây là đà và thao suốt này, nắp vào đây. Mẹ tuyệt. Nắp cái này, đây này ok này, chôn rơi đều nó ok này. Mọi người có thể quay cái này để nắp này. Chưa quên thì ta lật máy lên nhìn này, đây này, này hướng cái đây này, nắp vào đây, thẳng vào cái lỗ nắp của tủ đây, nắp vào này. Đấy. Tháo ra này, mọi người lắp từ tay cái là được. Đấy, có tiếng kêu tạch một cái là được. Ta sẽ khi tháo ra ta sẽ giữ vào vành ở đây ra này. Đấy, đây, rút ra này, ta nắp vào này, đánh tách một cái là được này. Bây giờ ta tiến hành lật máy xuống để thử máy này, test máy. Chúng ta sẽ test thử máy này. Ta sẽ tiến hành test thử, sau khi vừa thử chỉnh tầm bắt tầm không, chúng ta sẽ test thử này. Bật điện công tắc lên này. Máy này có chế độ là nài mũ đầu ra đầu vào, đây là nài mũ đầu vào, mũ đầu ra này, đây là 4, đây nó chỉnh từ 3 mũ, 2 mũ, 1 mũ lên xuống này, đây là reset lại máy này. Chúng ta sẽ test thử máy trước này.
tắt ngay đi này, dùng máy này. Ôi, thế là ngon rồi. Đấy, sao rồi? Quá ngon này. Mọi người nhìn này. Đây. Chỉ về để có đồ có dán như này. Lại có dán mà. Đấy. Chỉ mặt dưới mà xấu thì ta vặn ở trên vào một ít này. Mặt trên mà nỏng thì ta có thể vặn đào vào một chút, nhưng mà trên này nỏng mà chỉ trên này ta thì kéo thì đang chỉ chặt quá thôi, thì nới nỏng này là chỉ trên ra một ít này. Đây là chỉnh độ đến của chân vịt này, hàng dày quá thì vặn lên này, hàng mỏng đến một ít chạy tiếp này. Cái này không cần số, chỉnh được là được. Đây. Chỉ này đang đây này các bạn nhìn này. Đấy. Chỉ này muốn dày thưa ta có thể chỉnh sang đây. Đây có thể đây là vặn dày thưa này. Vặn ngược chiều chim đồng hồ. Như thế này. Chim đồng hồ. Đây sẽ là thưa chỉ. Đây kiểm tra này. Đấy. Là thưa chỉ này. Ta vặn vào này. Coi như đây. Ta vặn vào là sẽ là dây chỉ này. Kiểm tra này. Đấy, dây chỉ này. Vặn thêm. Đây dây chỉ này. Đây là nại mũi bằng tay này. Đây là tự động. Đây là nại mũi tự động, ta thấy con tay ở đây này. Đây mũi. Đây là nại mũi. Đây là nại mũi này. Các bạn chỉnh được như này là các bạn đi công ty làm ngon rồi đấy. Chỉ là mùi thế thôi, không nên đút tay vào là chết.